Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin trình bày món cá he kho rẹo, còn gọi là kho rục. Cá he cũng như là cá giết là cái loại cá có rất là nhiều xương nằm trong cái thịt cá. Loại xương chẻ nhánh rất là dễ mắc cỡ. Chiên giòn thì ok, chứ nấu ngót hoặc kho lạc thì vừa ăn vừa mang kiến mà để tìm xương. Nên ngày xưa má mình gọi nó là cá long hội, tức là cá lôi họng. Hôm nay mình xài nồi Instant Pot để nấu rục xương một cách nhanh chóng. Bây giờ mình mời các bạn theo dõi nha. 300g cá he, tức là một cái con cá lớn lớn như thế này đây. Mình đem về mình sẽ để, tại vì cá này là cá đông lạnh, mình rã đá trong ngăn mát rồi mình sẽ rửa nó với gừng với muối. Gừng thì khoảng là một nhánh ngón tay á, mình sắc nhọn mỏng ra rồi mình giã với muối. Muối thì khoảng là một muỗng cà phê. Cá mình đem mình cắt sạch cái kỳ này cứng lắm, phải dùng cái dao mà chặt nó xuống, chứ còn cắt không có được. Vì đuôi cắt hết, cắt sạch sẽ, nhưng mà để lại cái vảy. Và khi mổ bụng nó ra thì lấy sạch, bỏ hết cái phần ruột ở trong, rồi nhất là cái đường gân máu này phải lấy sạch sẽ, nếu không thì cá nó sẽ bị tanh. Cá sẽ đem đi rửa sạch từ trong ra ngoài, xong rồi mình lấy cái muối với lại gừng hồi nãy mình cho vô nước cho vừa đủ để mình chà sát lên con cá. Mình chà sao mà cái vảy cá nó sạch chất nhớt, rồi mình chà luôn ở trong bụng. Sau đó mình để ngâm khoảng cỡ 10 phút cho nó thấm thía, rồi mình đổ cái nước đó đi, rồi mình sẽ xả lại nước sạch. Đồ ướp thì cho thơm thì mình xài một cái củ hành tím này, rồi một tép tỏi to. Mình cho đại nó là một muỗng canh hành tím, một muỗng cà phê tỏi. Tỏi thì mình bằm nhỏ ra, còn hành tím thì mình chỉ sắc nó thôi. Rồi cái mía này là muốn thì bỏ vô, bạn không muốn thì bạn xài đường cũng được. Ớt thì 4-5 trái. Nước màu mình sẽ xài một muỗng cà phê nước màu. Bạn không có nước màu thì bạn xài cái gì không màu cũng được, hoặc là bạn thắng đường lên. Cho vô 1/4 muỗng cà phê muối. Cái bột nêm này thì mình cho vô nửa muỗng cà phê. Cái này không bắt buộc nha, các bạn thích thì bỏ vô bột ngọt, bột gì thì tùy các bạn. Rồi bỏ vô nửa muỗng tiêu. Muỗng đây muỗng cà phê. Mình sẽ cho vô là 1 cốc nước. Nếu các bạn thích thì cho nước dừa, còn không thì cũng có thể xài nước broth, tức là nước lèo. Cho vô cái nồi, mình xài nồi Instant Pot cái loại 3 quart này, là mình cho vô mà cỡ hơn 1 muỗng canh dầu. Nó mới tráng đủ cái đáy nồi á. Từ 1 muỗng canh tới 2 muỗng canh tùy các bạn. Nồi thường thì nếu mà tính ra nồi với áp suất mình thấy thời gian khoảng gấp 3 lần trong cái thời gian mà nấu áp suất. Còn bây giờ thì mình chỉ nấu như là nồi thường thôi. Mình dùng cái saute function thì mình nấu như là chỉ là cái lò mà có hơi nóng thì mình xào chiên thôi. Mình dùng mía là để tăng cái vị ngọt và để mình giảm bớt nước á. Tại vì khi có mấy khúc mía vô thì nước nó dội, nó cao lên để cho con cá được chìm trong nước. Còn nêm nếm không có bắt buộc phải làm giống như mình. Các bạn có thể là xài đường, xài nước dừa, bột ngọt, bột gì tùy các bạn. Mình lót cây mía đó, nhưng mà lát mình sẽ hất nó qua một bên, bởi vì khi để con cá vô con cá mình đã cắt đuôi rồi mà để vô nó hỏng ở trên, cái đuôi nó cong queo ở trên. Nhưng mà khi mà mình gấp con cá ra chín rồi, nó teo lại nha, nó nhỏ lại, chắc nó xịt nước hết ra. Sau khi mà mình bỏ cá vô thì mình đổ cái nước sốt hồi nãy mình pha sẵn mình đổ vô, rồi mình cho thêm vô 1 muỗng canh nước mắm. Nếu mà các bạn đây là loại cá mà kho lạc thành ra bạn có thể, nếu kho lạc thì các bạn cho vô nửa muỗng canh thôi.
Còn tại vì mình đổ nước nhiều á, mình phải đổ nước cho ngập con cá, thành ra mình phải thêm cho nó mặn mặn, chứ lạc quá thì giống như nấu canh rồi. Vì cá mình nó chưa phủ á, thành ra mình phải đổ thêm nước cho nó ấy, rồi mình tách hất mấy cái thanh mía ở dưới ra cho nó chìm con cá sát ở dưới luôn. Có hai cách nấu, một là bạn đổ nước ngập luôn, bạn nấu từ đầu đến đuôi 25 phút, còn không thì mình nấu 15 phút. Mình chỉ nấu cho nó sôi lên rồi mình đậy nắp lại, mình bắt đầu chuyển qua nấu áp suất, thì mình nấu 15 phút, mình chọn mo rồi steam 15 phút. Sau đó là mình xả hơi nó ra, rồi mình nấu lại 10 phút nữa. Mình lật nó lên rồi tại vì nó không có đủ nước ngập lên trên á, mình sợ cái phần trên nó xương nó chưa mềm, thành ra mình lật nó lại. Còn không thì bạn nấu từ đầu đến đuôi, đổ nước ngập luôn, nấu từ đầu đến đuôi là 25 phút. Mình sẽ, nếu mà nấu 15 phút là các bạn thấy nấu mới cái 15 phút mà cái miệng nó đã mềm rồi. Đây, bây giờ mình đậy nắp nấu tiếp. Bạn có thể chọn bean chili hay là mix hay là steam gì cũng được. Trong khi chờ đợi cá chín thì mình lấy 5 cọng hành mình cắt nhỏ ra, ớt mình cắt mỏng ra để lát mình làm đẹp mà mình bỏ lên mặt á. Rồi sau khi 25 phút rồi để cỡ 20 phút cho nó cái veo nó rớt xuống á, thì mình bớt cá ra. Bạn thấy cá đụng vô thì đầu nó rớt xuống, nhưng mà thịt nó vẫn còn nguyên nha. Đó, cái đầu đụng vô nó rớt bay đầu luôn. Cái đầu này nếu mà các bạn không thích thì chặt luôn cái đầu, bỏ ngay từ đầu á. Trời ơi, mình dùng những cái từ kinh khủng quá, không biết khi YouTube nó cái dẹp không, chặt đầu mổ bụng luôn á, ghê quá. Đó, nó nát ra rồi. Xương cá nó mềm ra đó. Cái xương đầu cá thường thường là nó xốp hơn, cái xương cứng nhất là cái xương sườn á. Rồi bây giờ mình làm đẹp nó, bỏ hành bỏ ớt xong rồi mình tưới nó lên. Tưới rau răm á thì mình bỏ một nhúm, bạn có thể bỏ vô trong mình nấu luôn. Từ đầu thì nó rụt ra, còn nếu mà mình nấu mình khi vớt ra thì nước còn nóng á, mình bỏ vô trong đó, nó chỉ giống như mình trụng thôi. Còn không thì sắp ra dĩa như mình thôi. Bạn thấy thịt cá nó vẫn còn màu trắng của cá, xương, nhưng mà xương của trong miếng thịt á, thịt cá thì nó đã tiêu đi rồi. Cái xương đó là cái xương dễ mắc cổ nhất á, chứ còn cái xương sườn đó mình thấy nó to vậy không có sao, nhưng mà xương sườn nó vẫn còn nguyên. Thành ra nếu mà các bạn thích á, thì nấu cái cách rụt luôn xương sống, xương sườn về rụt nát hết luôn. Lát mình sẽ so sánh hai cách nấu kế tiếp, và cách nấu này, cách nấu nào mình thích hơn. Đó là cá nhân thôi, chứ còn nếu mà các bạn thì các bạn mình sẽ đưa ra hai cách rồi các bạn tùy các bạn chọn. Bây giờ cái cách nấu thứ hai là mình đổ ngập nước để mình khỏi dở ra dở vô, lật tới lật lui á. Rồi mình sẽ nấu nó từ đầu đến đuôi là 1 tiếng đồng hồ. High pressure tức là nấu áp suất cao á. Rồi sau đó mình sẽ để cho nó tự rớt veo xuống là cỡ là 20 phút nữa. Và mình gấp cá ra. Cách nấu thì cũng y chang như là cái kiểu mà nấu lật tới lật lui 15 phút rồi là lật á. Bây giờ bạn coi á, tuy mình nấu cả tiếng đồng hồ và 20 phút để ngâm trong nước như vậy á, mà cái miếng thịt cá nó vẫn còn từng miếng, bạn thấy không? Tách ra nó cũng còn từng cái bẹ như vậy đó. Nó không có nát. Nhưng mà xương thì tiêu tùng luôn. Không phải là nó tiêu, nhưng mà nó còn đó, mà đụng vô là nó nát nghiến ra luôn. Cái xương to đó đụng vô là nó cái xương sườn đó là nó cứng dữ lắm. Mà bây giờ nó cũng mềm èo ra rồi. Đó, bạn thấy nó đó, nó nằm đó mà mình đụng vô là nó nát ra bột á, đúng là nát ra bột luôn.
Còn cái chữ là nát là tương luôn á. Đó, mình khơi hết để khơi tới cái xương sống dòm luôn, xương sống vậy nát hết. Mà không biết cái tên bên cá có dùng chữ xương sườn không hả? Họ gọi là xương lường hả? Rồi ăn á thì thấy giống mùi cá hộp, nó không còn cái gì cái mùi cá hê nữa hết. Còn bạn thấy không, thấy mỡ dầu rồi tùm lum là cái mỡ của cái cá hê nó ra đó, chứ không phải là mình chỉ đổ một muỗng canh dầu, đâu có mà mớ nước luôn. Nhưng mà mình thấy nó bóng vậy là mỡ cá hê nó ra. Rồi cái xương sống nó còn từng lóng nhưng mà đụng vô là nó nát à. Rồi cá nhân mình nó so sánh hai cái cách nấu. Một là nấu rụt từ đầu đến đuôi, một là nấu rụt nội cái xương trong thịt cá đó thôi, còn hai nữa là nấu rụt từ đầu đến đuôi, xương sườn xương sống gì nó nát nghiến hết. Thì mình sẽ thích cái nát cái xương, bởi vì sợ mất xương á, là sợ cái xương mà xương trong thịt thôi, chứ còn cái xương sườn xương sống á, thì mình thấy to bự chát, cái mình dòm là mình lấy ra thôi. Còn cái xương nhỏ mới quan trọng. Mà khi mà nấu rụt từ đầu đến đuôi cá he không còn mùi cá he nữa, mà nó giống như là cá trong cá hộp, giống như là cái loại bất cứ cá nục hoặc cá gì khi cá thu á, nó có mùi giống nhau khi mà mình để thành cá hộp như vậy. Đó là ý thích của mình, là mình thích cái kiểu nấu thứ nhất thôi. Còn các bạn thì sao thì tùy các bạn. Mình chia sẻ công thức tới đây là xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Còn những người khác họ nấu có nhiều khi cả ngày cả đêm luôn. Có nhiều người nấu 6 hoặc là 8 tiếng đồng hồ. Nhưng mà nấu theo kiểu này mình thấy nấu 1 tiếng là rụt đầu đến đuôi luôn. Thì nếu mà bạn nấu nồi thường á, mình nghĩ gấp 3 thời gian cái nấu áp suất á, thì mình nghĩ cỡ 3 tiếng đồng hồ là nó rụt đầu rụt đuôi rồi. Thôi mình dừng ở đây nha. Bye bye các bạn.